tuyên chiến tất cả là sao, là cậu ấy cũng có bản lĩnh đấy, không phải đùa đâu. Đấy. Tùng Dương nhìn rất nhiều clip của cậu đấy, nói thật là ngày xưa là cũng xảy ra một số hiểu lầm, không hiểu lầm với nhau, nhưng mà thực chất là hiểu lầm thì là cũng là do mọi người tự tạo nên thôi. Đấy, Tùng Dương thì Tùng Dương không dám xích mích gì với ai cả, cũng không dám lên mạng để như cậu Khánh. Đấy, nhiều người bảo là tại sao anh không bướng được như Khánh đi, thì mình cũng nói là anh mà bướng như Khánh anh trôn lâu rồi, chứ anh không bướng như Khánh. Bản thân anh chỉ dám đúng thì anh dám bướng với tất cả thôi, chứ mà anh không dám đúng là anh không dám bướng với tất cả. Thì nhiều người cũng bảo là tại sao anh mạnh như thế mà anh không dám bướng với cậu, bướng với như cậu Khánh. Thì mà anh bảo là anh bướng như cậu Khánh thì nói chuyện gì nữa, anh mà bướng như cậu Khánh thì giờ này anh nổi tiếng lắm rồi. Thực chất là anh em mình nhiều người cứ dựa vào cái câu chuyện của Khánh này để câu view, để câu ấy trên mạng, nhưng thực chất là mọi người câu view hay là cái câu ai làm gì được cậu Khánh đâu, đúng không ạ? Đấy, khi nào mà làm được gì được cậu Khánh thì ăn hay. Đấy, nhưng mà cậu Khánh này là cậu ấy cũng câu view cho bản lĩnh cậu ấy đấy, thật đấy. Nhiều người mình thấy là nhiều người cũng dựa vào bản lĩnh của cậu Khánh này để mà câu view để nổi tiếng trên các bạn. Đấy, thì là mình đang xem, tức là hôm nay mình rảnh rỗi là mình xem lại những cái video của cậu Khánh này, nhưng mà mình phải nói là thực chất là ngày xưa, từ ngày trước đến bây giờ Tùng Dương chỉ dám lên mạng bán quần áo thôi, cũng như là lên mạng trao đổi về cuộc sống của Tùng Dương, cuộc sống của anh em Tùng Dương trên mạng thôi, chứ không bao giờ dám chửi bới ai cả, cũng không bao giờ dám thách thức ai cả, cũng không dám đầu gấu với ai cả. Đấy, thì là lên hôm nay mình rảnh rỗi, mình có thời gian rảnh rỗi, tại vì hàng hóa bán hết rồi, ở trên cửa hàng còn ít hàng lắm, không còn nhiều hàng để bán nữa. Thì là hôm nay mình lên mạng, mình vô tình mình search YouTube để xem những cái diễn biến gì trên YouTube đang nổi dậy. Thì là bây giờ lên trên bản tường cái Facebook của mình, cái bảng tin Facebook của mình nhìn 10 bạn, 9 bạn nói chuyện về Khánh Sky. Đấy, thực chất là các bạn cứ bảo là Khánh Sky toang rồi, ông giáo dạ Khánh Sky vỡ mồm rồi, ông giáo bạn Khánh Sky như gì đấy. Nói chung là tất cả cái điều nói chung là nó toàn là những người chửi rủa cậu Khánh Sky thôi. Nhưng thực chất là các bạn hiểu nhầm về cậu đấy rồi. Mình để nói là hiểu nhầm cậu đấy rồi, các bạn cũng đừng nên bình luận về nhiều cậu đấy quá, mà các bạn hãy chỉ xem thôi, chứ đừng dị nghị về cậu đấy quá. Tại vì theo như giới trẻ anh em mình thì là để nói là mình trẻ tuổi con cháu của các chú thôi, mình không bao giờ dám chửi bậy, cũng không bao giờ dám đấy cả. Nhưng mà cậu làm được điều đấy, ý chính tỏ là cậu ấy hơn anh em mình ở điểm gì anh em biết rồi chứ, là hơn anh em mình về năng lực, hơn anh em mình về tất cả mọi thứ. Cậu dám nói, nhưng mà cậu Khánh này thì là cậu nói xong cậu ấy chỉ để là kiếm tiền thôi. Mọi người biết cái công nghệ kiếm tiền trên mạng chưa? Đấy, bây giờ đã nhiều các anh hùng đại ca đầu gấu. Thực chất là mọi người biết gì không, là nền tảng mọi người là cứ đi giật tít và câu like cho nhau. Đấy, tự các người là tự anh em lại là PG cho nhau, để đánh đổi anh em lại được gì. Mọi người như thế là mọi người không nhìn tốt về anh em đâu. Thực chất ra là người ta cũng chỉ gọi là dựng lên câu chuyện để kiếm lợi nhuận về cho bản thân mình. Đấy, chứ người ta cũng không phải là anh hùng, cũng không phải là gì đâu mọi người ạ. Nhưng mà phải nói là bây giờ trên mạng mình phải nói là thời đại anh hùng của 4.0 rất giỏi, rất giỏi, quá giỏi luôn anh em ạ, quá giỏi. Ok, chào tất cả anh em nhá. Thì là hôm nay đấy mình chính thức là mình phải là nói cậu Khánh Sky quá giỏi anh em ạ, quá giỏi, một anh hùng của đất Việt, một anh hùng của đất Việt, một nhân tài của đất Việt. Tùng Dương khâm phục Khánh Sky, chính thức khâm phục. Ok, chào Nguyễn Thanh Hoàng nhá, chào tất cả anh em. Đấy, nhưng mà mình phải nói là được đấy, Khánh được đấy anh ạ. Là mình lên mạng mình cũng xem, thật sự chưa thăm được anh Khải mà, chỉ gia đình và thăm được thôi, chứ bọn anh chưa thăm được. Hôm nay Thái Kevin về hưng niềm tim của anh Sky đấy, lại nói về anh Thái Kevin. Thôi em bảo thật sự anh Thái ạ, thôi lớn rồi, mình đóng những cái video clip hãy
nó lành mạnh hơn một tí đi. Chứ em thấy anh cũng lớn tuổi rồi mà anh không theo gì Khánh thì ai chắc chơi gì anh đâu. Hay là anh ấy, nhưng mà anh sinh năm 1984, anh cũng lớn tuổi rồi, em nói thật sự với anh đấy. Đấy, anh bây giờ anh cũng lớn tuổi rồi, bây giờ cái sức ảnh hưởng của anh cũng có rồi. Chứ bây giờ anh cứ đóng cái video như thế để làm cái gì anh? Đây là em cũng biết anh giờ tầm 5 năm rồi, anh Thái ạ. Nhà thôi, anh cũng bỏ cái diễn đàn ấy đi, quay về làm những cái vlog đi anh ạ. Em chào anh Trung Hiếu nha anh ơi. Đấy, thì là anh Thái ạ, em biết anh 5 năm rồi. Nói chung con người anh em cũng khâm phục lắm. Nhưng mà thôi, anh em mình lớn tuổi rồi anh ạ. Anh hơn em tận bao nhiêu tuổi rồi mà em hôm nay em cũng khuyên anh là thôi anh ơi, đóng cái video cái gì nó hợp lý hơn một tí anh ạ. Chứ bây giờ mình cứ xoay đi quẩn lại cái cậu Khánh Sky, em Khánh ấy, em Khánh chỉ là tuổi em thôi, em của anh thôi. Nhưng mà thôi anh sẽ bỏ cái diễn đàn đấy đi. Đấy, mình hãy quay về anh đóng những cái video clip và đóng những vlog ấy. Em khâm phục của anh đóng những cái video vlog của anh hay lắm. Nhưng bây giờ em cũng kênh theo dõi kênh YouTube của anh cũng khá là lâu. Mà em với anh Cảnh Sương cũng ăn ở với chung một nhà rồi. Anh em mình cũng sống với nhau bao nhiêu lâu rồi. Thì là anh cũng bỏ cái đi. Bây giờ lên mạng này mình đóng những cái trong sạch hơn một tí đây nhá. Em thật sự với anh là em nên khuyên anh như thế. Chứ bây giờ anh mà cứ lên mạng anh xanh đi quẩn lại câu Khánh, tìm cậu Khánh suốt ngày, tìm để làm cái gì anh? Anh không trêu gì cậu Khánh hay là cậu Khánh hay là ai không trêu gì đến anh đâu mà anh cứ đi tìm của đấy làm gì? Em lên YouTube em nhìn các anh thấy em thấy buồn lắm. Đấy là chắc chắn là mọi người mà anh em mà không phàn nàn cậu Khánh Sky là cậu Khánh Sky này là cậu ấy không làm clip về anh em ở đâu, đúng không ạ? Chào anh Toàn Hoa nhá. Đấy, các anh suốt ngày lên để các anh tìm để cậu Khánh rồi như này, để anh lớn tuổi rồi mà để em ấy nó làm cái video nó chửi anh, cảm giác là nó không hay anh ạ. Khánh đẹp trai không phải Khánh Sky, đúng, cậu Khánh cậu ấy đẹp thật, công nhận là mình nhìn cậu ấy cũng đẹp trai đấy. Đều có bộ tóc chà màu đi mưa của cậu Khánh là được, mình phải nói là được. Với cả xăm 99 đó lá cờ hoa hồng ấy là ok. Đấy. Ok, cảm ơn em Hoàng công tử nhá. Anh em bổ quả xẻ đây, vào đây để anh em mình bình luận cái cậu Khánh Sky này. Cậu Khánh Sky này. Ok, chào chị Duyên Thi nhá. Chào Nguyễn Đăng Khoa nhá. Đấy, xoay đi quẩn lại hôm nay đấy, mục đích hôm nay là làm gì? Tùng Dương lên đây là Tùng Dương muốn nói này là cái gì? Hôm nay là Tùng Dương chính thức khâm phục cậu Khánh Sky. Đấy, cậu Khánh Sky chính thức Tùng Dương khâm phục. Quá kinh khủng về thế hệ trẻ bây giờ, thời đại 4.0. Phải nói khâm phục. Đấy. Không chê trách thì cậu Khánh chê trách cả món cái là cậu ấy lên mạng cậu ấy chửi bới nhiều quá. Chứ không trách về cái gì cả. Nhưng mà mình phải nói là khâm phục cậu Khánh. Thời đại của 4.0, thời đại này là của các thanh niên, thời đại 4.0, thời đại của các giang hồ. Nhưng mà các giang hồ giới trẻ là chưa có ai cả. Nhưng mà để nói là chưa có ai làm được cái việc cậu Khánh Sky cả. Nhưng đến thức hôm nay Tùng Dương thấy cậu Khánh Sky này là cậu có tố chất, của một đại bàng. Đại bàng chỉ là đại bàng ấy thôi. Đấy. Ok, chào Đức Huy nhá, chào bạn nhá. Khánh đều nói là đúng, kể về thời Tam Quốc diễn nghĩa ấy, Khánh là Tào Tháo thật. Đúng rồi, hình sao một cậu Khánh là chất đất em đọc bình luận của anh Trung Hiếu đã, anh bèo của mình đã. Khánh nó biết điều mà như mà ai động đến nó thì nó mất hết chất luôn em ơi. Anh bèo em nói đúng đấy anh ạ. Được đấy anh ơi. Đấy. Đúng rồi, anh bèo mình nói đúng. Khi nào mà cậu Khánh thì cậu ấy đấy, nhưng mà khi nào cậu ấy động, ai mà đụng với cậu Khánh này là cậu ấy mất hết chất luôn. Nhưng mà được đấy, được. Đây chúng tôi đang xem, chính xác đang xem những cái video này đây. Đấy, mình lên mạng là mình đây đang xem đây, vào đây. Ok, chào em Giang Thanh Tâm nhá. Đấy.
Chính động lực hôm nay là Tùng Dương là chính thức là từ nay Tùng Dương sẽ mở kênh YouTube của Khánh Sky. Tùng Dương sẽ theo cậu Khánh Sky này hàng đầu. Hàng đầu vì sao? Hàng đầu là lên mạng YouTube là suốt ngày hiện lên cậu Khánh Sky. Đấy, mọi người vào YouTube đấy bây giờ mà 10 video thì phải đến 9 video của các đầu gấu và của cậu Khánh Sky này. Đấy. Bình luận với nhau. Hải Phòng, Khánh Sky, Nguy Xuân, Cô Luật, Võ Tòng, nhà Luật. Ok, chào em Trần Văn Duy nhá. Em chào anh Hiếu Trung, anh Hiếu Trung nhá. Đấy, ai thích Khánh Sky, anh thích Khánh Sky mà đúng. Bản thân em chỉ chê cách cậu Khánh Sky này là hay lên mạng chửi bới lung tung thôi. Chứ để nói là bản thân em rất thích cậu Khánh này. Đấy, chửi bới nhưng cũng có cái hay, cũng có cái dở anh em ạ. Đấy, chửi bới này là chửi bới là đấy là câu chuyện của cậu Khánh này và các anh khác, các người khác. Chứ để nói là thành ra câu chuyện của Khánh Sky này là chuẩn xác là cũng là cái diễn đàn để anh em xem hàng ngày. Tin tức của cậu Khánh Sky này vớ vẩn bây giờ là còn hơn cả các kênh thời sự viên, cũng hơn cả các kênh giải trí viên. Là sao ạ? Thì là mấy anh lớn tao làm cho cười cho thiên hạ em ơi, không nói gì là gấu chứ em dài ơi. Đấy, thành ra là các anh lớn bây giờ là cũng theo diễn đàn của Khánh này. Chính các anh lớn bây giờ là lại làm các gọi là diễn hài viên. Để vì sao mình biết không ạ? Là mọi người mình lý do tại sao là mình dám nói là đây để mình mời anh Trung Hiếu này lên. Đó, để nhưng mà em là không biết mời kiểu gì anh Trung Hiếu ơi. Cái máy này của em không hiện chữ lên cái mời anh lên ạ. Sao lại không mời được lên nhỉ? Đâu, gửi yêu cầu đầu tiên mới gửi cho anh ấy. Đâu, đây à? Cái này à? Đâu? Mời bạn xem. Không phải mời. Nhưng mà không để em tìm đã anh ạ. Không có hay sao? Máy anh không có hay sao đúng không? Đâu? Không có ạ. Không có, máy của em không có anh ạ. Máy em chưa tải cái ứng dụng máy sao mới nào vậy ạ. Thế là không có ạ. Đấy, để là bây giờ lên diễn đàn mạng cộng đồng mạng ấy thì mọi người đúng thật công nhận là không biết là cái câu chuyện của cậu Khánh này là các anh có nhờ cậu Khánh này PG cho hay không. Anh ấn vào nút đầu tiên á. Nhưng mà cái của anh này nó chỉ hiện lên chỗ, không hiện lên chỗ mời xem. Đấy, dần dần là các anh lớn này là những nhiều người thật sự là bây giờ là các anh ấy cũng là anh lớn của một vùng. Đấy, chắc là một vùng đấy ở chỉ là một vùng đấy biết thôi. Chứ lên cộng đồng mạng là các anh ấy cũng chưa được biết lắm. Là có thể là các anh ấy muốn đánh bóng tên tuổi, sau rồi các anh ấy có thể dựa vào cậu Khánh này để cho mọi người các anh em các tỉnh biết cậu ấy hơn, đúng không ạ? Thì là có thể là các anh ấy cũng vịn vào cậu Khánh này để các anh nổi tiếng lên một tí, đi đâu có người biết, người này người nọ biết đấy anh em. Thì là đúng thật, công nhận bây giờ thời đại bây giờ là cũng dựa vào nhau cả, dựa vào nhau để mọi người biết là gì ở đấy, dựa vào nhau. Đúng rồi, anh Beo mình bảo là đã là gấu thì không cần nói nhiều. Đúng thật, gấu ở đâu thì người ta biết đấy, sống làm sao thì đi đâu người ta biết vậy là đúng rồi anh Beo ạ. Anh nói thế là ok anh ơi. Đúng như thế thật. Chứ bây giờ mình lên mạng anh em mình nhảy làm một cái gì nó hay hơn một tí đi. Cũng như là theo thời đại bây giờ các anh em mình không thiếu gì cách đánh bóng tên tuổi cả. Tên tuổi, đánh bóng tên tuổi làm gì? Đánh bóng tên tuổi là bây giờ anh em mình hãy quy về một cái xu thế là lành mạnh nhưng mọi người biết sao chứ ạ? Là mọi người có thể đi từ thiện, cũng như là mọi người có thể đi tìm một cái công việc gì khác. Đúng thật, thời đại bây giờ thành sinh ra cái YouTube chính là cái YouTube là cũng có nhiều cái hay mà có nhiều cái dở. Đấy, YouTube ví dụ như là giờ lên mình đóng giải trí, đóng ok, mình làm những cái vlog nó rất là hợp lý đúng không ạ? Mình cũng kiếm được tiền. Thành ra cái YouTube này cũng có cái lợi và có cái hại. Có cái lợi là các kênh giải trí làm việc rất là tốt. Có cái hại là bây giờ tới đại truyền thông của YouTube này là bật chế độ kiếm tiền cho những cái thế hệ. Thế hệ là sao? Mình nói rằng thế hệ là sao mọi người biết ạ? Cái thế hệ gọi là cái thế hệ trái chiều với cuộc sống bây giờ. Đấy.
trái chiều cuộc sống. Mình Tùng Dương rất là đồng tâm với cả các video của các nghệ sĩ, các danh hài cũng như các ca sĩ, và cũng như là các những con người biết đoàn từ thiện, là một người tuyên truyền rất là hay. Đấy. Thì bây giờ hoặc là tuyên truyền với cuộc sống của mình. Đấy, cuộc sống của mình đang làm những cái gì là mình nên tuyên truyền về những cái đấy. Đấy. Thì là bây giờ mình đến đấy nói thẳng luôn là bây giờ các anh lớn, những người kiếm tiền từ YouTube đi, những người đóng phim mình không có nói, nhưng các anh lớn bây giờ, kể cả các anh lớn bây giờ là các anh đi đóng phim, những cái đấy là mình phải đồng ý đi, là các anh nên làm như thế là đúng. Đấy. Làm như thế là đúng, chứ bây giờ mà các anh lớn bây giờ mà lại cứ đi đóng phim mà lại cứ đi giờ bình luận về đánh nhau, tìm nhau, hoặc là như này thì là em khuyên các anh lớn cũng không nên làm như thế, tại vì như thế nó không hay. Đấy. Như em bây giờ đấy, ngày xưa em cũng theo mãi cái em nói chung là em không dám theo những cái diễn đàn xấu, diễn đàn trái chiều như các anh. Em chỉ dám theo về, em chỉ dám nói về cái cuộc sống của em thôi, chứ em không dám thách thức ai cả, cũng không dám gạ gẫm ai cả, nó không dám mấy gì với ai cả. Nhưng em nói thật, em cũng không phải gấu đâu đấy, nói thẳng đấy. Nhưng mà em thì em lại chơi được hết các loại gió mùa. Gió mùa vì sao các anh biết không ạ? Tại vì em không sai với ai thì bản thân em không bao giờ sợ, đúng không ạ? Để nói là em mà đã không sai, các anh sờ đến em nói thật, em sai thì em ăn cứt các con các anh chị cả ngày không hết. Nhưng mà em mà đúng thì các anh chị đụng đến em thì anh chị cũng chẳng là gì. Đấy, đúng không ạ? Đây. Ok, chào trọng tâm nhá. Khánh Sky không sao cả, đây là mình nên bình luận về cậu đấy thôi. Nó thẳng là Tùng Dương không phục của Khánh này ra thật. Mình khâm phục về cậu Khánh này, bản thân chính xác Tùng Dương khâm phục luôn. Đấy. Đúng thật là đúng rồi. Bây giờ nổi bây giờ mình nổi theo xu thế nào anh em, đúng không ạ? Như Tùng Dương giờ không dám thách thức ai cả, chỉ dám lên phục vụ anh em hàng ngày để mang đến cho anh em những cái sản phẩm tốt thôi, chứ không dám lên mạng để ấy cả. Bây giờ em chỉ dám, Tùng Dương chỉ dám nói là khuyên các anh chị không nên theo xu hướng đấy. Đấy. Như các anh lớn bây giờ, các người có máu mặt trong xã hội bây giờ, mọi người đấy quay ra đi đóng phim hết rồi. Đấy, các anh lớn bây giờ cũng đi đóng phim hết rồi. Đấy, các anh lớn bây giờ cũng lên mạng để đóng phim, đi đóng phim. Chính xác đi đóng phim phải đánh thắng bên tuổi lại nể anh em ạ. Đấy, lên mạng xem những bộ phim như giang hồ bây giờ rất là hay. Người ta đóng phim chứ người ta không phải là thật. Đấy, nhưng mà nghe về cậu Khánh này, cậu tâm sự rất là thật. Nhưng bây giờ các bạn trẻ bây giờ đấy, các bạn cũng rất lên mạng nhìn các bạn kiếm tiền từ YouTube rất là hay, ok. Đấy, rất nhiều các bạn trẻ tuổi, nhưng mà các bạn ấy lên mạng, các bạn ấy đóng những cái vlog rất là hay. Tùng Dương thích xem những cái vlog đấy, nhưng mà bây giờ chính xác là cậu Khánh này là để Tùng Dương để ý rất là nhiều. Để ý rất là nhiều là vì sao? Đấy, suốt ngày lên mạng là như này, nhưng mà chưa ai làm gì được cậu ấy cả. Chưa ai làm gì được cậu đấy cả, đúng không ạ? Đấy. Như anh Thái đây, giờ hàng ngày anh Thái cứ đi tìm cậu Khánh này 4-5 lần. Đấy. Mình có xem cái clip của anh Thái Kevin, anh Thái ở Thanh Miện ấy, mình ở ngày xưa là mình cũng anh Thái là cũng ở cùng nhau. Anh em ở với nhau, mình biết anh Thái đến 5 năm rồi. Đấy, nhưng mà chính anh Thái này bây giờ mình phải nói là anh Thái, anh ạ, thôi em bảo thật sự anh thôi. Không nên như thế nữa. Em có xem cái clip của anh đóng cái clip của anh quay ở nhà cái cầm đồ, đúng là em cũng xuống đấy rồi, em biết. Nói chung là anh em nhà mình dưới Thanh Miện là em biết hết. Đấy là em có xem cái clip của anh, là clip cuối cùng của anh. Cái hôm đấy là em có xem cái clip cuối cùng của anh. Anh bảo là anh nốt cái video này, anh không nói đến Khánh này nữa. Nhưng mà hôm nay em cũng vào kênh của anh em xem, thì là anh sau cái clip đấy anh đăng lên 10 cái nữa là có liên quan đến cậu Khánh như này. Em muốn bảo anh một câu là thôi anh ạ, mình phải chứng thực cái lời nói của mình người lớn thôi mà. Mình sinh năm 1984, sau cậu Khánh là anh hơn cậu Khánh đúng 12 tuổi một giáp. À đâu, 96 với 84 là một giáp, đúng rồi, một giáp rồi. Có nghĩa là lời nói của anh em phải kiểm những thực thật đi. Đấy, em thì review của anh rất là ok. Những cái video của anh đóng lên cũng rơi vào tầm 2
200.000 400.000 lượt view, 200.000 400.000 lượt view bây giờ của anh cũng phải kiếm được rơi tầm mấy trăm đô. Đấy, nhưng mà những cái video anh đã nói được anh phải làm được, đời anh em mình thanh niên nói được làm được mà. Em không phản ánh anh. Ví dụ như anh đi kích cá hoặc là anh đi ấy, đấy cũng là nền tảng cuộc sống của anh làm những video thế rất là nhiều người xem đúng không ạ? Chứ mình phải nói được làm được, mình là anh mà, mình phải nói được làm được. Cho nên là theo như em bây giờ nếu mà video clip của em có đến được anh Thái thì là em khuyên anh Thái và thôi anh ạ, mình nói được mình làm được. Đấy, cái video là mình kết thúc. Mình kết thúc là mình phải nói là sao? Đời mình đàn ông nói phải chuẩn, nói gì phải chuẩn, anh em mình cân tử nói phải chuẩn. Khi nào anh không kết thúc nói, tỷ dụ như anh không làm video kết thúc về cậu Khánh này thì là em không nói anh, nhưng mà anh đã làm video kết thúc rồi thì là anh em mình không nên diễn tả sâu hơn nữa làm gì cả. Đấy, anh hãy làm cái vlog những khác đi, chứng thực đi. Đấy, tỷ dụ như nay anh đi làm cái vlog như kiểu là anh đi kích cá tối về uống rượu, nó thì nó sẽ hay hơn anh ạ. Đấy, thì là không, mình nói là mình đã kết thúc rồi, mình phải dừng lại sao? Mình dừng lại để mình chứng thực với mọi người. Chứ bây giờ mình bảo mình dừng lại rồi mình có sản xuất ra thêm 10 20 cái video để đi điều Khánh nữa rồi anh ơi, thôi thế thôi. Đấy, theo như em cũng như các bạn trẻ nghĩ bây giờ ấy, là nhiều người nói bảo anh là câu view. Đấy, nhưng mà em thì em lại không nghĩ là anh câu view. Đấy, em chỉ nghĩ anh là anh đi đóng cái đấy để kiểm nghiệm cuộc sống anh hàng ngày thôi. Nhưng mà bây giờ mình chúng mày lại là bố Diệu Vi cậu Diệu Vi này thì thôi cậu, mình mời cậu ra ngoài, mình cũng không nên kể lên cậu nhiều quá. Cậu nói cái gì nói thì mà không nên chửi bậy trên cái livestream của tôi, tại vì tôi không ảnh hưởng đến cậu, đúng không ạ? Đấy, ví dụ như mà tôi ảnh hưởng đến cậu lên tôi có chửi tôi chỉ có ngậm mồm mà nghe thôi chứ không dám cãi lại. Đấy, nhưng đằng này tôi chưa làm gì đến cậu, chứ có nghĩa là cậu cũng vào đây, mình đề nghị cậu là cậu thích chửi bậy, cậu hãy đi diễn đàn của người khác, chứ Facebook của Tùng Dương chỉ để giao lưu thôi, không chửi bới ai, không thách thức ai, hay là không gượng ấm với ai cả. Đấy, cho nên là cậu đừng vào đây cậu khiêu khích mình làm gì cả. Nếu muốn khiêu khích cho mình thì mình nói thẳng luôn là mình không gấu, được chưa? Mình cũng nói thẳng luôn, mình không tôn trọng đến ai, mình cũng không gấu. Nhưng mà để nói là Tùng Dương chết không đổi tên, sống không đổi tên, chết không đổi họ, địa chỉ Tùng Dương làm ăn có. Đấy, anh em nào mà không hay không phải có thể tìm đến Tùng Dương qua các cơ sở Tùng Dương đã đăng trên Facebook, mà mọi người biết là Tùng Dương bán gì buôn bán gì rồi thì là ở địa chỉ ở đâu rồi, đúng không ạ? Đấy, mọi người có thể qua đến đấy, mục đích chính là mọi người có thể qua giao lưu, mà mục đích phụ các anh hùng đầu gấu. Mà ví dụ như Tùng Dương mà cái gì mà không hay ấy, các anh chị có thể lên tìm được trực tiếp Tùng Dương để nói chuyện. Đấy, thích vào uống nước, mà thích là mình xông chiến với nhau cũng được, không sao cả. Đấy, nhưng mà không nên chửi bậy trên Facebook của Tùng Dương. Tùng Dương chỉ nói với anh em như thế thôi. Đấy, thích là anh em mình không hài lòng với nhau là có thể gặp nhau luôn, gặp nhau mà ở chỗ nào cứ đến cửa hàng Tùng Dương là Tùng Dương ok hết. Đấy, ok, chào tất cả anh em. Thế là không muốn chửi bậy, tính Tùng Dương bây giờ cũng không thích chửi bậy một tí nào cả. Đấy, cho nên là các đầu gấu mà thích chửi bậy thì là tìm những cái chỗ mà nên chửi, chứ vào đây mà chửi thì không ai. Tất nhiên là mình chửi bây giờ mình chửi lại các bạn mà chửi mình một cái thì có nghĩa là bây giờ mình đang rất xúc phạm người xem. Ở cái livestream là 1.000 người xem, 1.300 người xem, mọi người tự biết là một cái livestream của bình thường rất là bình thường, có thể đến 100-200 người xem, đấy là ước mơ của người ta rồi, nhưng mà người ta cũng không chửi bới ai bao giờ cả. Nhưng bây giờ 1.000 mấy người xem đang xem cái livestream này, tự nhiên có một bạn vào chửi mình một cái, mình lại mở mồm ra mình chửi các bạn một cái, có nghĩa là bây giờ mình chửi một bạn đến 1.300 người đang xem, như thế là mình đang xúc phạm 1.300 người đang xem. Đấy, cho nên là mình không ngu mình làm như thế, tự nhiên là mình đang có sức ảnh hưởng rất tốt với mọi người. Để nói giờ mình chửi cái là 1.300 người đang xem, là người ta anh em lại bảo mình là thằng này lại hỗn mồm, mình đang đẹp mồm lắm, tự nhiên bảo người ta lại bảo anh em mình hỗn mồm, ra chim thằng này nó ảo quá, mình không nên vào xem nữa. Tự nhiên thế nó có phải là mất hay không? Ông ơi, cái ví này mình đóng bao tiền không? Lên đây, đây, chi ngắn này, cái này mới về à? Cái full hộp này, cái này 200 anh. Đây để anh tí nữa anh trả lời cậu đây. 4.0 rồi, đúng rồi, thời đại 4.0 rồi, thời đại của công nghệ kiếm tiền rồi. Đấy, kiếm tiền thôi, mình chỉ lên mạng mình kiếm tiền thôi. Tùng Dương chỉ dám lên mạng gọi là bán mấy bộ quần áo thôi. Đấy, kiếm đồng tiền hàng ngày.
À Tam Đơ à em ơi, Nguyễn Hoàng Hưng à, Tam Đơ độ 19 này em ơi, anh đây em ơi. À, anh vuốt tóc đi à.